hàng trăm CV mỗi đợt tuyển để AI agent lo hết. Tuyển dụng thông minh hơn. Peram Talent ATS trợ lý AI tuyển dụng thông minh, biến hàng trăm hồ sơ rối rắm thành một quy trình gọn gàng. Excel, PDF hay Word chỉ cần đưa vào, AI agent tự đọc, bóc tách và chuẩn hóa. Vài giây sau, bạn có hồ sơ đầy đủ tiêu chí, kinh nghiệm, kỹ năng, tiếng Anh, dự án, không cần nhập tay. Hơn thế, AI đọc hiểu nội dung CV và nhận diện đúng lĩnh vực trong hàng trăm ngành nghề từ công nghệ, tài chính, y tế đến xây dựng, logistics, rồi matching chính xác với JD tương ứng. Có vị trí cần tuyển, AI đối chiếu từng CV với mô tả công việc, chấm điểm độ phù hợp và xếp hạng tức thì ứng viên sáng giá nhất luôn ở đâu. Phân vân giữa hai ứng viên, đặt họ cạnh nhau, AI cân nhắc từng tiêu chí và gợi ý lựa chọn phù hợp nhất, khách quan, nhanh chóng. Mỗi ứng viên một hành trình, AI tổng hợp tiến độ real time, scanning, hẹn lịch, phỏng vấn, onboard đến task thử việc, mọi cột mốc đều được lưu lại tự động. AI đối chiếu email ứng viên để phát hiện hồ sơ trùng, ai đã từng ứng tuyển, CV nào bị nhân bản và cảnh báo ngay dù tên hay CV được chỉnh khác. Dùng trên web, laptop và điện thoại, giao diện 4 ngôn ngữ, tiếng Việt, English, tiếng Nhật, tiếng Hàn và xuất báo cáo gửi cấp trên chỉ vài cú nhấp. Giảm tới 90% thời gian sàng lọc, xử lý nhanh gấp 10 lần, tiết kiệm tới 60% chi phí mỗi tháng. AI làm thay toàn bộ việc thủ công. Peram Talent ATS tuyển đúng người, nhanh hơn và tiết kiệm hơn. Dùng thử ngay, ưu đãi tới 50%. Truy cập https://peram-software.com